Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 93, sau khi đi đến cầu Long Tinh, La Phong đã tới được nơi cấp quyền công dân và nhập quốc tịch Hắc Long Sơn Đế quốc. Tiếp theo đây, sau khi Ba Tháp giải thích cho La Phong một vài thứ về nơi này, hai người đã liền cùng nhau đi tới công ty vũ trụ giả định. Và rất nhanh, ở tại một sảnh đường rộng lớn, La Phong cùng Ba Tháp đã xuất hiện, sau đó đi về phía quầy phục vụ. Ngay lập tức, người phục vụ kia liền hỏi La Phong xem anh ấy muốn làm gì, và ngay lập tức, La Phong cũng liền đáp anh ấy muốn mở tài khoản. Nghe vậy, người phục vụ cũng liền nói cho La Phong biết một vài thông tin và sau một hồi lựa chọn, anh ấy đã quyết định mở một tài khoản vô danh cùng 10 mũ cảm biến ý thức để có thể sử dụng để liên lạc ở tại vũ trụ giả định. Chỉ sau một loáng, người phục vụ đã làm xong yêu cầu của La Phong và cấp cho anh ấy một cái tài khoản cùng mũ ý thức. Sau đó, làm việc xong xuôi, La Phong cùng Ba Tháp cũng liền tiến vào trạm vũ trụ giả định, nơi tiến hành liên lạc. Và rất nhanh, sau khi tới đây, La Phong cũng liền đội vào mũ ý thức và bước vào không gian giả định. Hình ảnh của anh ấy cũng liền đi tới một không gian ảo. Lúc này, ngay khi La Phong đến nơi, anh ấy cảm thấy vô cùng bỡ ngỡ. Thế nhưng ở bên cạnh, Ba Tháp đã liền giải thích toàn bộ cho anh ấy biết. Ở bên trong, rất nhiều câu hỏi cũng được La Phong đặt ra. Và dĩ nhiên, với kiến thức của mình, Ba Tháp cũng giải thích toàn bộ cho anh ấy biết. Cuối cùng, khi đảo qua nơi này một lượt, La Phong cùng Ba Tháp cũng liền trở về với thực tại. Lúc này, ánh mắt La Phong liền rơi vào trầm tư. Thế nhưng, trong lúc anh ấy đang suy nghĩ thì trên tay đột nhiên tiếng reng reng vang lên. Sau đó, hình ảnh của Cao Thăng xuất hiện. Ngay lập tức, Cao Thăng liền nói với La Phong muốn mời anh ấy ăn một bữa cơm ở nhà hàng Bách Vị gần chợ Nô Lệ. Ngay Cao Thăng nói vậy, La Phong cũng liền đồng ý. Sau đó rất nhanh, nói lời chào tạm biệt, La Phong cũng liền đi ra bên ngoài. Chuyển cảnh tới một nơi khác, bên trong nhà hàng Bách Vị, La Phong cũng sớm đã có mặt ở đó và chờ Cao Thăng tới. Cùng lúc đó, ở tại bên ngoài xuất hiện ba tên có dáng vẻ khệnh khạng cũng liền đi vào, trên tay cũng liên tục cầm đồng xu và tung lên. Ở bên ngoài nhìn hắn, mọi người liền xì xào, người này chính là tinh thần niệm sư có lai lịch cực kỳ lớn, bởi vậy có rất ít người dám chọc vào hắn. Còn ba tên kia, sau một hồi nghênh ngang đi lại ở đây, bọn chúng thấy phía xa có một người bưng bê trông khá vừa mắt. Bởi vậy, tên cầm đầu một trong ba tên kia liền dùng tinh thần niệm lực điều khiển phi đao đánh thẳng vào chiếc khay trên tay cô gái kia, khiến cô ta hoảng hốt. Sau đó, chiếc khay trên tay tung lên rồi ngã gục xuống mặt đất, những chiếc cốc cứ thế rơi xuống loảng xoảng. Chứng kiến cảnh tượng này, La Phong ánh mắt trở nên khó coi. Sau đó, anh ấy liền nhìn về phía kẻ đầu sỏ, dùng tinh thần niệm lực kia. Theo ánh mắt La Phong nhìn về phía trước, ba tên có bộ dáng khệnh khạng kia cũng liền tiến lại gần người bưng bê. Sau đó, bọn họ định đi tới và hành hung nàng. Nhìn người bưng bê kia, thanh âm tên cầm đầu vang lên nói: "Ở cầu Long Tinh này, không ai dám động vào ta." Nghe vậy, người bưng bê kia sợ hãi vô cùng. Thế nhưng ba tên kia vô cùng phách lối, bọn họ định đánh nàng thì La Phong đột nhiên ra tay. Thế vậy, tên kia lớn tiếng quát: "Ai? Là ai dám ngăn cản ta?" Nghe thế, La Phong liền bay như tia chớp lao tới chắn trước người nữ phục vụ. Nhất thời, anh ấy làm kình phong chấn bay ba tên kia lùi lại. Sau đó, ở bên cạnh La Phong, Lưu Ngân hộ vệ cũng đáp xuống. Lúc này, một áp lực vô hình cũng liền tỏa ra xung quanh nơi này. Nhìn thấy Lưu Ngân hộ vệ, tên kia nhíu mày, hiển nhiên có chút e ngại. Thế nhưng, hắn ta đã vô cùng tức giận. Bởi vậy, hắn quát lên một tiếng, vũ khí trên tay đã liền phóng thẳng về phía La Phong. Tốc độ quá nhanh, La Phong cũng phải tránh né. Sau đó, anh ấy liền đập bay đòn công kích của tên kia ra xa. Thế vậy, đám người kia giật mình và cũng đúng vào lúc đó, từ bên ngoài, hình ảnh Cao Thăng với chiếc bụng phệ, xung quanh là vệ sĩ đã xuất hiện. Trước sự có mặt của người này, nơi đây không khỏi xôn xao, bởi vì họ biết thân phận của Cao Thăng ở đây không hề bình thường. Nhìn kỹ lại, họ nhận ra đây là người của gia tộc Uy Đế cực kỳ có tiếng, bởi vậy tất cả đều có thái độ cực kỳ cung kính. Cứ thế, hắn ta tiến vào bên trong để ngạo nghễ. Ở phía xa, thấy người của gia tộc Uy Đế, tên hống hách tên Vi Lâm kia, vẻ mặt cực kỳ khó coi. Còn Cao Thăng, ngay khi tới nơi, anh ta đã liền dùng uy thế của mình đẩy lùi cuộc chiến giữa La Phong và Uy Lâm. Sau đó, tiện đường, anh ấy còn mua đứt cô phục vụ kia về để làm người hầu hạ cho mình. Thấy vậy, La Phong vô cùng kinh ngạc. Cuối cùng, nói chuyện một hồi, cả hai người cũng liền cùng nhau đi tới chợ Nô Lệ. Đến đây thì hết tập 94 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!